Tháo đánh phá được Lã Bố ở Định Đào. Bố thu nhặt tàn quân ở bờ bè, cùng các tướng định quay trở lại đánh nhau với Tào Tháo. Trần Cung can rằng: này Tào Bình thế lớn, mình chưa tranh giành được với hắn, hay nên tìm xứ nào yên thân, về sau sẽ tính cũng không muộn. Bố hỏi: ta lại muốn sang với Viên Thiệu, nên không? Cung nói: hay nên sai người sang Ký Châu, dò xem tình ý ra sao, rồi hãy đi. Bố nghe lời. Bây giờ Viên Thiệu ở Ký Châu nghe thấy Tào Tháo đánh nhau với Lã Bố. Mưu sĩ của Thiệu là Thẩm Phối nói rằng Lã Bố là một giống hổ sói, nếu hắn lấy được Viet Châu, tất sang chiếm cả Ký Châu. Bất nhược ta giúp Tào Tháo đánh Lã Bố, về sau khỏi lo. Thiệu sai Nhan Lương đem 5 vạn quân sang giúp Tào Tháo. Quân Do Thám nghe được tin, về báo với Lã Bố. Cùng nói: tôi nghe ông Lưu Bị mới lĩnh đất Từ Châu, ta nên sang nhờ ông ấy. Bố nghe lời cung sang Từ Châu. Học công nghệ thực phẩm, luật kinh tế, xã hội học. Hình thức vừa làm vừa học, đào tạo cách. Đoàn đi thăm cánh đồng kia, cánh đồng nổi tiếng những câu chuyện huyền thoại mờ mờ ảo ảo. Trong các phương tiện thực hiện hoạt động hỗ trợ. Chẳng nào, nhưng đáp lại chỉ có tiếng côn trùng rền rĩ triền miên và những luồng sáng xanh nhợt nhạt lạnh lẽo của bầy đom đóm. Chốc chốc lại lóe lên kéo dài trong không trung thanh vắng giữa một vùng đồng không bông quạnh. Có 15 thư cảm ơn và 20 giấy chứng nhận để trao tặng. Cái thứ ba đó là hình tập 50.000. Tìm với đơn vị tìm kiếm tại trường Sông Hỏa. Chúng tôi phải quay về Việt Nam, đứng bên cạnh 15 chiếc linh cữu chứa xương cốt liệt. Merci. Merci beaucoup.